Thưa quý vị, có nhiều lý do dẫn tới việc mạng lưới điện bị hỏng hóc. Trước kia cứ sửa chữa điện ở đâu thì hiển nhiên người dân cả khu vực đó sẽ phải chịu cảnh bị cắt điện. Mới đây, công ty điện lực Lào Cai đã triển khai vận hành công nghệ bảo dưỡng sửa chữa điện nóng, không cắt điện trên hệ thống lưới điện đang vận hành. Công nghệ này được gọi là sửa chữa điện hotline, với mục tiêu hạn chế thấp nhất thời gian mất điện của khách hàng, nâng cao độ tin cậy trong dịch vụ cung cấp điện. Công việc hàng ngày của đội sửa chữa điện hotline Điện lực thành phố Lào Cai diễn ra khá bài bản. Ban đầu là công tác kiểm tra an toàn cho các trang thiết bị bảo hộ. Sau đó, đội trưởng sẽ chỉ đạo từng công việc để công nhân trang bị đầy đủ thiết bị bảo hộ, dùng cầu nâng của xe chuyên dụng nâng mình cao ngang vị trí căng dây điện. Các thao tác sửa chữa, đấu nối đều được thực hiện khi đường dây vẫn đang có điện. Sửa chữa điện hotline là công nghệ hiện đại được áp dụng ở các nước phát triển nhằm giảm thời gian ngừng cấp điện của khách hàng khi thực hiện công tác bảo trì, xây dựng đấu nối các công trình điện mới. Việc triển khai công nghệ bảo dưỡng, sửa chữa điện hotline sẽ góp phần nâng cao chất lượng cung cấp điện, không gây gián đoạn cung cấp điện trong quá trình sản xuất, đặc biệt là ổn định cấp điện cho các đường dây có các dây chuyền sản xuất lớn, đảm bảo ưu tiên cấp điện cho các phụ tải quan trọng. Đây là một hoạt động thiết thực trong năm chủ đề đẩy mạnh khoa học công nghệ của ngành điện nhằm phục vụ khách hàng sử dụng điện với chất lượng ngày càng tốt hơn. Sửa chữa lưới điện hotline không cắt điện nó đặc thù nó nghiêm ngặt hơn. Chính vì thế mà cái người công nhân ấy, người ta phải thấm nhuần được cái việc mà hiểu sâu được cái việc đảm bảo chấp hành quy trình an toàn, nó là cái thói quen rồi, nó là cái ý thức trách nhiệm của người ta để làm việc đảm bảo tuyệt đối an toàn trước khi thực hiện công việc, đáp ứng được cái nhu cầu của khách hàng là mình không phải cắt điện để đáp ứng cái hài lòng của khách hàng, chăm sóc khách hàng tốt nhất của ngành điện phục vụ nhân dân trong toàn tỉnh. Với công tác quản lý vận hành trước đây, khi làm việc trên lưới điện, dù một sự cố rất nhỏ hoặc thay thế sửa thiết bị thì đều phải cắt điện. Nhưng với công nghệ bảo dưỡng, sửa chữa hotline, thực hiện công việc trên lưới điện đang mang điện, thì ưu điểm nổi bật là các phụ tải không mất điện. Do vậy, các hộ dân cũng như các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh vẫn hoạt động bình thường, mang lại lợi ích kinh tế cao, đồng thời đảm bảo các chỉ tiêu mà Tổng công ty Điện lực miền Bắc giao cho Công ty Điện lực Lào Cai. Việc áp dụng công nghệ bảo dưỡng, sửa chữa lưới điện đang mang điện vào vận hành đã góp phần rất lớn cho Công ty Điện lực Lào Cai đạt được hiệu quả trong công tác vận hành, quản lý sự cố, nâng cao độ tin cậy của người dân đối với dịch vụ cung cấp điện.